Nghe rất vô lý nhưng ở Mỹ có lúc bạn có thể mua một cốc nước ngọt rất to với giá chưa đến $1, trong khi một chai nước lọc nhỏ đặt ngay bên cạnh lại có thể đắt hơn. Lưu ý ở đây, đơn vị là cốc nước ngọt rất to và chai nước lọc, tức là cốc và chai thì khác nhau nhưng thể tích thì có khi là cốc nước ngọt vẫn lớn hơn. Có thời điểm những chuỗi cửa hàng tiện lợi bán một cốc lớn nước ngọt cho thành viên với giá chỉ khoảng chưa đầy 60 cent. Trong khi đó một chai nước lọc mua lẻ ở cửa hàng tiện lợi hoàn toàn có thể có giá lên đến $1,5 hoặc $2, thậm chí là cao hơn nếu là những loại cao cấp. Nghe qua thì rất lạ, nước lọc gần như chỉ có nước, còn nước ngọt ví dụ Coca-Cola hay Pepsi thì phải có nước, có đường, có hương liệu, có khí ga, màu caramel, caffeine và đủ các thứ khác. Theo suy nghĩ bình thường, nước ngọt phải đắt hơn mới đúng. Nhưng ngoài đời, giá một sản phẩm không chỉ phụ thuộc vào thứ nằm bên trong nó. Một chai nước lọc nhìn rất đơn giản, nhưng để chai nước ấy xuất hiện lạnh ngắt trong tủ kính của một cửa hàng giữa đường cao tốc, người ta phải làm rất nhiều việc. Ngược lại, một cốc Coca-Cola rất to đôi khi lại được pha ngay tại cửa hàng với chi phí khá thấp. Đó chính là lý do xuất hiện một nghịch lý khá thú vị của nước Mỹ. Thứ đơn giản nhất chưa chắc đã là thứ rẻ nhất. Điều đầu tiên cần phải phân biệt hai loại nước ngọt. Một loại là nước ngọt đóng chai hoặc là lon đóng sẵn, ví dụ chai Coca-Cola hay là lon Coca-Cola. Loại này được sản xuất hoàn chỉnh ở nhà máy rồi chở đến cửa hàng. Nhưng ở Mỹ còn có một loại rất phổ biến là nước ngọt được rót trực tiếp từ máy tại các cửa hàng đồ ăn nhanh, rạp chiếu phim, sân vận động. Cái này thì ở Việt Nam chúng ta cũng dần quen rồi và cũng rất phổ biến. Xem phim Mỹ ngày xưa sẽ thấy khách cầm một chiếc cốc giấy rất to rồi tự ra máy bấm Coca-Cola, Fanta hay một cái gì đó. Có nơi còn cho thêm miễn phí. Ngày bé xem như thế thì thú vị lắm, và bây giờ ở Việt Nam thì cũng có. Và điều thú vị là cửa hàng không nhất thiết phải chở nguyên cả đống Coca-Cola thành phẩm về. Họ thường nhận siro cô đặc, máy tại cửa hàng sẽ lấy nước, bơm khí CO2 để tạo ga rồi trộn với cái siro đó. Thế là thành Coca-Cola tươi uống luôn. Nói đơn giản, thay vì chở hàng nghìn lít Coca-Cola đi khắp nơi, người ta chỉ cần chở phần siro đậm đặc, còn nước thì lấy ngay tại cửa hàng. Điều này rất quan trọng bởi vì nước rất nặng, 1 lít nước nặng khoảng 1 cân. Nếu phải chở khoảng 10.000 lít nước thì riêng nước đã nặng khoảng 10 tấn. Còn siro cô đặc thì thể tích nhỏ hơn nhiều, tới cửa hàng mới pha thêm nước. Nhờ vậy chi phí vận chuyển giảm xuống và giá nước ngọt cũng giảm xuống. Chưa hết, một cốc nước ngọt ở Mỹ thường có khá nhiều đá. Nhìn cốc thì rất to nhưng phần nước ngọt thực tế thì không đầy hoàn toàn. Bởi vậy chi phí cho phần chất lỏng bên trong một cốc nước ngọt có thể sẽ khá thấp. Đôi khi phần đắt hơn lại là cái cốc, cái nắp, cái ống hút, tiền điện, tiền nhân viên và tiền mặt bằng. Đây cũng là lý do mà nhiều nhà hàng ở Mỹ cho khách uống hết rồi ra lấy thêm mà không cần phải trả tiền lần nữa cho nước ngọt. Và nếu mỗi cốc Coca-Cola thực sự tốn rất nhiều tiền thì đương nhiên rồi, chẳng ai dám bán cho khách uống thêm thoải mái như vậy. Đó là chúng ta đã nói về cái nước ngọt tại sao nó rẻ. Bây giờ hãy nhìn sang nước lọc. Nước ngọt đang nói bằng cốc, còn nước lọc bây giờ đó là chai. Giả sử chúng ta có một chai nước lọc nửa lít. Bản thân phần nước bên trong có giá trị rất thấp, nhưng để biến nó thành một chai nước bán được trong cửa hàng, người ta phải trải qua một chuỗi công việc. Trước tiên phải lấy nước từ nguồn, sau đó phải lọc, xử lý và kiểm tra chất lượng. Tiếp đến phải có chai nhựa, phải có nắp chai, phải có nhãn, phải có máy đóng nước vào chai, phải đóng nhiều chai thành từng thùng rồi đưa đến kho, sau đó xếp lên xe tải, xe lại chở tới trung tâm phân phối. Từ trung tâm phân phối lại chở đến từng cửa hàng, vào cửa hàng rồi lại phải có nhân viên xếp lên kệ. Muốn bán nước lạnh thì phải còn cho vào tủ lạnh và dùng điện. Như vậy thứ khách trả tiền không chỉ là nước, khách đang trả tiền cho một hành trình rất dài để đưa nước đến tận tay mình. Đặc biệt, nước có một nhược điểm rất lớn trong vận chuyển, đó là nó rất nặng nhưng giá trị trên mỗi cân thì lại thấp. Nước thì rẻ nhưng mang nước từ nơi này đến nơi khác là không rẻ. Và thực tế thì cái chai nước lọc mà họ đang bán cho chúng ta là đang bán sự tiện lợi. Bây giờ nếu mà chúng ta đang ở nhà khát nước, ra bếp lấy một cốc, mở vòi, rót nước, chi phí cho cốc ấy gần như không đáng kể. Nhưng hãy thay đổi hoàn cảnh một tí. Đang lái xe giữa một vùng nóng ở California, Arizona hay là Texas, nhiệt độ ngoài trời hơn 35 độ C. Đã chạy xe được 2 tiếng rồi, dừng ở một trạm xăng, mở tủ lạnh, thấy một chai nước lạnh. Lúc đó, chai nước $2 không còn đơn giản là nửa lít H2O nữa, mà bạn đang trả tiền cho việc chai nước ấy đã được đóng sẵn. Nó được chuyển đến đúng nơi bạn đang đứng, được giữ lạnh, bạn chỉ việc lấy ra, mở nắp và uống. Đó là giá trị của sự tiện lợi. Và rõ ràng là các công ty bán nước ấy, người ta không chỉ bán nước, họ bán việc có nước đúng lúc, đúng chỗ và đúng nhiệt độ.
Vì vậy khi nhìn thấy một chai nước 2 đô la Mỹ, đừng nghĩ rằng phần nước bên trong đáng giá 2 đô la Mỹ. Phần lớn số tiền đó nằm ở chai, vận chuyển, phân phối, làm lạnh, mặt bằng và lợi nhuận của các bên bán hàng. Giờ quay trở lại với nước ngọt. Rõ ràng là các cửa hàng họ có thể bán nước ngọt cốc to với giá cao hơn cơ mà. Tại sao cứ bán thấp như vậy làm gì? Bởi vì họ không nhất thiết phải kiếm thật nhiều tiền từ cái cốc nước ngọt đó. Cốc nước ngọt có thể được dùng như một món quà để mà kéo khách hàng vào cửa hàng. Nhưng khi đã vào rồi, khách đâu chỉ mua nước, khách đâu chỉ uống nước ngọt. Họ có thể mua thêm xúc xích, mua thêm khoai tây chiên, mua thêm sô-cô-la, nào là mua bánh, mua cà phê, mua đồ dùng cá nhân, vân vân và vân vân. Nếu cửa hàng gắn với trạm xăng thì khách có thể đổ xăng. Lúc này, cốc nước ngọt giá rẻ đã làm xong nhiệm vụ của mình. Nó giống như là cái trò câu cá. Cửa hàng không cần kiếm nhiều tiền trên chính cốc Coca-Cola. Họ chỉ cần dùng nó để kéo khách vào. Và trong kinh doanh, cách làm này khá phổ biến. Giống với cái phong trào mua bánh mì Big C ngày xưa lúc mà Big C mới nổi ở Việt Nam. Siêu thị cũng thường giảm giá một số mặt hàng rất sâu để khách hàng nghĩ ở đây rẻ, khách đi vào mua cái đồ đang khuyến mại rồi tiện tay mua thêm cả dăm 7 món đồ khác. Nước ngọt rất phù hợp với kiểu bán hàng này vì những thương hiệu như là Coca-Cola là sản phẩm quen thuộc, người ta nhìn thấy là biết ngay. Đặc biệt, nước ngọt còn dễ tạo cảm giác muốn uống. Một ngày nóng, nhìn thấy cốc Coca-Cola đầy đá là đã thấy khát rồi. Còn một chai nước lọc thì khó tạo cảm giác thèm khát mạnh đến như vậy. Thế nên nước ngọt rất thích hợp làm sản phẩm khuyến mại. Lý do kế tiếp giúp cho nước ngọt ở Mỹ có được giá rẻ đó là các hãng nước ngọt ở Mỹ sản xuất ở quy mô khổng lồ. Hãy lấy ví dụ ở Coca-Cola. Coca-Cola là một trong những thương hiệu đồ uống lớn nhất thế giới. Hệ thống của hãng phục vụ hàng tỷ khẩu phần mỗi ngày trên toàn cầu. Khi sản xuất ở quy mô lớn như vậy, chi phí trên từng sản phẩm giảm rất mạnh và chi phí chia cho từng chai hay là từng phần nước uống sẽ thấp xuống. Coca-Cola đã làm chuyện này suốt hàng chục năm. Họ mua đường với số lượng lớn, mua chai nhựa cực lớn, mua lon nhôm cực lớn, sản xuất bằng dây chuyền tốc độ cao, xe giao hàng chạy xuyên tuyến cố định, kho hàng được tối ưu, nhà máy được đặt ở những vị trí thuận lợi. Mỗi khâu tiết kiệm một chút, nhưng khi bán được hàng tỷ chai và hàng tỷ lon thì tiết kiệm trên mỗi sản phẩm cộng dồn lại trở thành một con số cực kỳ lớn. Đó là lý do nước ngọt dù có thêm rất nhiều nguyên liệu vẫn có thể được sản xuất với giá khá thấp. Sau đây là một số sự thật thú vị về lượng tiêu thụ nước ngọt ở Mỹ. Trung bình mỗi người Mỹ uống khoảng 132 lít nước ngọt có ga trong một năm. Nếu đổi ra lon 355ml thì tương đương khoảng 370 lon, tức là khoảng 1 lon mỗi ngày. Đây chỉ là con số trung bình vì có người gần như không uống, còn có người lại uống vài lon mỗi ngày. Nhưng trước đây, người Mỹ còn uống nhiều hơn rất nhiều. Ở khoảng cuối những năm 1990, mức tiêu thụ từng lên đến hơn 200 lít mỗi người mỗi năm. Tức là nếu quy đổi ra là mỗi người uống trung bình 1,5 lon mỗi ngày. So với thời đó, lượng soda mà người Mỹ uống hiện nay đã giảm khoảng 1/3. Nói đơn giản, người Mỹ vẫn uống rất nhiều nước ngọt nhưng đã bớt nghiện hơn trước. Một thay đổi rất rõ là nước đóng chai đã vượt nước ngọt có ga. Năm 2024, mỗi người Mỹ uống khoảng 179 lít nước đóng chai, cao hơn khá nhiều so với khoảng 132 lít soda. Đây là chuyện rất đáng chú ý vì nhiều năm trước, nước ngọt gần như là đồ uống biểu tượng của đời sống tại Mỹ. Và nói về đời sống tại Mỹ thì dù lượng tiêu thụ đã giảm, nước ngọt vẫn là một phần rất lớn trong văn hóa ăn uống của người Mỹ. Đi xem phim có nước ngọt, ăn burger tất nhiên có nước ngọt, vào cửa hàng tiện lợi có những cái cốc cực lớn, có nơi còn cho uống thêm miễn phí. Vì thế, đây vẫn là một thị trường khổng lồ. Cuối cùng, phải khẳng định một điều cho rõ ràng, không nên hiểu rằng ở Mỹ, Coca-Cola lúc nào cũng rẻ hơn nước lọc. Chính xác thì phải khẳng định, ở Mỹ, nước ngọt đôi khi có thể rẻ hơn nước đóng chai. Và nguyên nhân không phải vì những cái gì pha vào nước ngọt nó siêu rẻ, mà vì hai sản phẩm được sản xuất, vận chuyển và bán theo hai cách hoàn toàn khác nhau. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất.